ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam đang đứng trước cơ hội lớn để mở rộng thị trường trong nước và xuất khẩu khi xu hướng dịch chuyển đầu tư của các chuỗi cung ứng toàn cầu đang đổ về Việt Nam. Đó không chỉ là cơ hội lớn của hiện tại mà còn là xu hướng của tương lai, bởi Việt Nam đã ngày càng hội nhập hơn với nền kinh tế toàn cầu. Dẫu vậy, với xuất phát điểm còn kém so với trình độ chung của thế giới, các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ đang nỗ lực hết mình để tận dụng tốt cơ hội này. Hiểu được thời cơ cũng như nhu cầu của các doanh nghiệp mà trong thời gian qua, các cấp các ngành đã tổ chức rất nhiều lớp tập huấn, bổ sung kiến thức cũng như cải tiến cho rất nhiều doanh nghiệp. Một trong những chương trình tỏ ra rất hữu ích cho các doanh nghiệp trong thời gian qua chính là dự án SCORE với phương pháp 5S và Kaizen. Mới đây, Trung tâm Phát triển Công nghiệp Hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với trường đào tạo bồi dưỡng cán bộ công thương Trung ương tổ chức khóa đào tạo nâng cao nhận thức cho doanh nghiệp sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ, áp dụng phương pháp cải tiến Kaizen nhằm nâng cao nhận thức cho các doanh nghiệp cũng như giúp họ cải tiến liên tục từ quá trình sản xuất đến quá trình phân phối sản phẩm. Các lớp đào tạo này thu hút đông đảo học viên là cán bộ quản lý và nhân viên các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ. Học viên được trang bị kiến thức và các sáng kiến 5S để cải thiện môi trường làm việc và cải tiến liên tục Kaizen. Chương trình Kaizen của năm 2020 là Bộ Công Thương, đặc biệt là của Cục Công nghiệp, Bộ Công Thương giao cái đề án cho trường đào tạo bồi dưỡng cán bộ công thương Trung ương tổ chức các cái khóa tập huấn cho doanh nghiệp sản xuất, cho doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ áp dụng cái cải tiến Kaizen. Cái đề án của Bộ Công Thương năm 2020 thì tổ chức trên cả 3 miền trên cả nước. Thành phố Hồ Chí Minh trong miền Nam thì nó gồm 8 lớp. Kaizen là một trong những cái động tác để giúp đưa doanh nghiệp có một góc nhìn mới, cải thiện từ cái quan hệ lao động đến cái môi trường làm việc, đến tận cái máy móc, công cụ, dụng cụ, thiết bị, và đặc biệt là lấy người lao động làm trọng tâm để làm sao cho người lao động đỡ mệt hơn, để làm sao năng suất cao hơn, để làm sao cho anh em cảm thấy một cái môi trường làm việc rất là thuận tiện và dễ dàng. Ngoài ra thì cái Kaizen nó còn một cái vai trò cực kỳ quan trọng nữa là thúc đẩy doanh nghiệp cải tiến liên tục và cải tiến không dừng lại. Từ những cải tiến đó sẽ phát hiện ra được những cái lãng phí trong công ty, và để tìm những lãng phí trong công ty và để triệt tiêu nó. Từ cái vấn đề triệt tiêu đó thì doanh nghiệp sẽ nhận diện được một cái mối tương quan giữa công nhân, quản lý và lãnh đạo cấp cao sẽ cùng nhau đồng hành để đưa cái con thuyền của doanh nghiệp tiến lên bằng biện pháp là cắt bỏ những cái rủi ro, cắt bỏ những chi phí bất hợp lý và dồn tâm vào sản xuất cho nhà máy. Hiện tại tại Việt Nam thì có rất là nhiều doanh nghiệp tổ chức sản xuất khá là lộn xộn, chưa ngăn nắp, chưa sạch sẽ, và đặc biệt là khi tiếp những khách hàng mà mua hàng xuất khẩu đi các cái nước, đặc biệt là châu Âu và Mỹ thì rất là lúng túng và hiệu suất thì chưa cao. Thông qua chương trình cải tiến này thì doanh nghiệp tự tin vào cái năng lực của mình, kiểm soát được các cái đầu mối công việc, các cái công đoạn công việc và kiểm soát được cái vấn đề năng suất về chất lượng, dẫn đến khi khách hàng họ tới họ thăm xưởng sẽ tự tin hơn. Và khi tự tin rồi thì doanh nghiệp vui vẻ, và khi ký kết một cái hợp đồng nào đó thì họ tự tin, họ sản xuất và họ giao hàng đúng hạn, chi phí sản xuất được kiểm soát và thậm chí là chi phí thấp, không còn như lúc trước. Và đặc biệt doanh nghiệp Việt Nam thì đang bị thiếu cái vấn đề về trang bị kiến thức cơ bản cho Kaizen. Vì vậy cho nên những cái lớp như thế này rất bổ ích cho những doanh nghiệp của Việt Nam, đặc biệt là những doanh nghiệp làm trong các cái ngành cơ khí hỗ trợ. Và đặc biệt là cái khóa tập huấn này không diễn ra tại lớp học mà diễn ra tại một nhà máy của doanh nghiệp, để mà doanh nghiệp có thể có cái thực hành, có cái tương tác và họ chia sẻ đúng những cái kiến thức mà họ làm, để mà có chuyên gia có thể hướng dẫn một cách cụ thể để mà làm sao họ có thể cải tiến tại nhà máy. Bởi vì cái trí tuệ của người Việt Nam rất là tốt. Thì hoạt động Kaizen này chúng tôi cũng đánh giá là một trong những cái hoạt động rất quan trọng, bởi vì theo kinh nghiệm của các chuyên gia hơn 30 năm tại các cái nhà máy thì họ nói rằng là
các quy mô của các doanh nghiệp nhỏ và vừa, đặc biệt là doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam thì việc duy trì 5S đã là một cái công cụ quá tốt để mà doanh nghiệp có thể đạt được những cái mong muốn về năng suất, về đội ngũ, cũng như là họ có thể thực hiện nhanh các cái đơn hàng. Thì trong cái bối cảnh này khó khăn của đại dịch này thì chúng tôi nghĩ rằng doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ và hôm nay họ rất là ủng hộ để mà tham dự cái hoạt động Kaizen tại nhà máy này. Thì sau Kaizen là gì? Thì sau Kaizen thì chúng tôi sẽ tăng cường cái hoạt động kết nối thực chất tại nhà máy. Chúng tôi sẽ tạo ra một cái hoạt động kết nối trực tiếp giữa các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ với các doanh nghiệp công nghiệp trong nước, và họ sẽ liên kết với nhau để làm sao đáp ứng được những cái yêu cầu mới của một số những FDI. Khi mà họ dịch chuyển sang đây thì chúng ta phải có những doanh nghiệp có sự liên kết thì mới thực hiện được những cái đơn hàng vốn là khó khăn đối với các doanh nghiệp một đơn thân, một doanh nghiệp nhỏ vừa. Hầu hết các phương pháp cải thiện năng suất làm việc sẽ cung cấp cho các bạn những công cụ để giải quyết từng dự án cụ thể hoặc tổ chức lại danh sách công việc. Tuy nhiên, với phương pháp Kaizen được dịch ra tiếng Anh là Good Change, sự thay đổi tốt, một kỹ thuật dựa vào tâm lý để tăng năng suất của người Nhật đã được áp dụng thành công trong nhiều lĩnh vực trên toàn thế giới. Nói một cách ngắn gọn, Kaizen có nghĩa là một sự cải thiện liên tục và không ngừng nghỉ. Và cách tư duy này bạn có thể áp dụng mọi lúc, mọi nơi, trong mọi hoàn cảnh. Kaizen không hẳn là một hệ thống cải thiện năng suất công việc, mà dường như là một triết lý về tâm lý. Không giống với phương pháp Getting Things Done, GTD hay kỹ thuật Pomodoro, Kaizen là cách tư duy và tổ chức mọi thứ, từ cách bạn làm việc cho tới cách làm việc theo nhóm. Và đó cũng chính là điều mà hầu hết các doanh nghiệp Việt Nam nói chung lẫn ngành công nghiệp hỗ trợ nói riêng vẫn còn đang thiếu. Vì vậy, khi được áp dụng một cách triệt để vào từng doanh nghiệp, hiệu quả là điều dễ nhận thấy. Kaizen nó là một cái cải tiến nhỏ mà liên tục, thì nó là một quá trình. Thực ra để xây dựng Kaizen thì khó, mà để duy trì Kaizen thì càng khó hơn. Thì công ty Duy Khanh thì cũng là đã xây dựng Kaizen từ lâu, và cái quá trình duy trì thì cũng có những lúc thăng lúc trầm. Tức là bản thân công nhân là coi như cái cán bộ lãnh đạo cũng như là lãnh đạo của công ty mà tập trung thì anh em nó sẽ tích cực hơn, mà nếu như mình lơi đi thì anh em nó lại lơi theo. Cho nên đó là một cái quá trình mà coi như đòi hỏi ban lãnh đạo phải liên tục và coi như là tham gia để mà vừa nhắc nhở, vừa động viên, vừa có chính sách. Và thực tế thì công ty cũng cái quá trình mà thực hiện cái Kaizen này nó cũng là quá trình liên tục nhiều năm, và nó cũng có những cái giai đoạn mà cải tiến lớn, tức là thay đổi cái mặt bằng sản xuất, thay đổi một số các quy trình, và bên cạnh đó là coi như là có những cải tiến nhỏ liên tục là từng bộ phận, sắp xếp lại các cái vấn đề là công cụ, dụng cụ, sắp xếp lại cái vấn đề là coi như là để phôi, để liệu, là làm sao đó cho cái chuỗi sản xuất là càng lúc nó càng tối ưu hơn. Cái Kaizen thì nó còn phục vụ cho các cái vấn đề Lean Six Sigma, nó vấn đề cho cái quy trình công nghệ, nó rất là nhiều. Nó là cái nền tảng mà đòi hỏi là coi như là mỗi người công nhân là phải ý thức được cái chuyện đó. Chắc nhiều người đã biết Kaizen ngoài tạo cho nhân viên môi trường làm việc thoải mái, an toàn, hiệu quả, thì các tập đoàn lớn, đặc biệt các tập đoàn đa quốc gia thì họ đánh giá hai yếu tố. Thứ nhất là chất lượng. Họ đánh giá nhà máy nếu hoạt động Kaizen, đổi mới sáng tạo tốt, ngăn nắp gọn gàng thì họ mới đánh giá là chất lượng của mình sẽ ổn định lâu dài. Họ đánh giá là một nhà máy sản xuất, một cái sự sản xuất nếu bề bộn từ vật tư, giao cụ, dụng cụ, phương pháp quản lý thì họ không công nhận đó sản phẩm của chúng ta cung cấp cho họ sẽ ổn định lâu dài. Cái thứ hai là một số tập đoàn lớn họ thông qua vấn đề Kaizen mức độ gọn gàng, ngăn nắp của doanh nghiệp thì họ đánh giá là cái độ bảo mật cho các sản phẩm tài liệu của họ tới đâu. Thì đó là hai yếu tố mà thường là các tập đoàn lớn họ đi đánh giá. Ở ID Group thì chúng tôi đã đẩy mạnh cái hoạt động phong trào Kaizen thì cũng khá lâu rồi. Tuy nhiên hôm nay chúng tôi lại có cập nhật thêm một số thông tin mới. Thì sau khi về công ty chúng tôi lại sẽ update thông tin này với cái đội chuyên trách về Kaizen cũng như phổ biến trong toàn group để triển khai tốt hơn nữa. Hầu hết các doanh nghiệp áp dụng đúng nguyên tắc của 5S Kaizen đều đã giảm được tỷ lệ hàng sai lỗi, giảm hàng tồn trên chuyền, hàng tồn so với năng lực sản xuất giảm và sản lượng bình quân ngày đều tăng. Không chỉ tại Việt Nam, trên thế giới có rất nhiều tập đoàn, doanh nghiệp phát triển và áp dụng triết lý Kaizen.
Việc ứng dụng đúng phương pháp cùng với nỗ lực không ngừng của ngành công nghiệp hỗ trợ, chắc chắn tiềm năng của ngành này sẽ được tận dụng triệt để hơn, đóng góp nhiều hơn vào nền kinh tế của đất nước.